Mến chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi nơ từ sợi cọt đi và sợi dệt. Sự phối hợp giữa hai dòng sợi này tạo ra một siêu phẩm rất đẹp đó các bạn. Chiếc túi nhìn rất là xinh và duyên dáng. Phần thân túi mình móc từ sợi cọt đi nên rất nhanh. Còn phần nơ thì các bạn nhìn vào, các bạn nhầm lẫn là đan, không phải toàn bộ là móc hết nha các bạn. Hai dòng sợi này kết hợp với nhau tạo ra một siêu phẩm rất đẹp đó các bạn. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị một cuộn sợi cọt đi. Cuộn sợi này có trọng lượng là 330g và chiều dài là 130m đó các bạn. Và mình sử dụng sợi cọt đi này mình móc kim móc 4.5 nha. Rồi các bạn cũng chuẩn bị sợi dệt cùng màu với sợi cọt đi nè. Các bạn sử dụng kim móc 2.5. Rồi mình sử dụng hai cái khoen đê và hai cái khóa càng cua để mình làm phần quai. Rồi các bạn chuẩn bị hai ống nhựa, mỗi một ống dài khoảng 30cm để mình làm phần quai ha. Cái phần này là quai đeo, còn phần ống nhựa là quai sách nha các bạn. Và các bạn cũng chuẩn bị một miếng lót túi bên trong có ngăn phụ như thế này. Mình tiến hành thao tác phần thân túi nha các bạn. Ở cái sợi cọt đi thì các bạn đừng có cắt cái bọt này ra, mà các bạn để y như vậy. Và lúc các bạn mua về là đã có một cái đầu của sợi chỉ lòi ra như thế này nè. Các bạn kéo ra thôi, kéo ra là và mình thao tác ha. Các bạn đừng có cắt cái bọt này bỏ. Rồi bây giờ chúng ta tiến hành. Trước tiên các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè, sau đó các bạn mình tiến hành thao tác nha các bạn. Trước tiên các bạn tạo vòng tròn ma thuật, sau đó các bạn gầy lên 15 bính. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Rồi các bạn lên một bính xoay lại nè. Các bạn đâm kim qua cái sợi vắt ngang nè. Rồi các bạn đi 2 mũi đơn chung chân vào đây. Ở mũi bính số 15 đó. Các bạn đi một mũi rồi, mũi thứ hai. Rồi, các bạn đi ở khoảng giữa này là 13 mũi đơn, mình cũng đâm kim qua cái sợi vắt ngang nha các bạn. 1 nè. 2 3 4 5. Các bạn đi 13 mũi đơn một hàng ở khoảng giữa. Còn lại mũi cuối cùng này thì các bạn sẽ đi 4 mũi đơn chung chân. Nhưng mà các bạn đi trước 2 mũi ha, sau đó chúng ta vắt cái sợi qua rồi mình mới đi 2 mũi nữa. Đây, các bạn sẽ đâm kim qua cái sợi vắt ngang nè. Mình đi trước 2 mũi. Mũi đơn thứ nhất nè. Mũi đơn thứ hai. Rồi các bạn vắt cái sợi này qua. Các bạn đi thêm 2 mũi ở phía bên trái nữa. Các bạn đừng đi liên tục 4 mũi, nó sẽ tạo ra khoảng trống ngay giữa này không đẹp ha. Rồi các bạn đi mũi đơn thứ ba. Mũi đơn thứ tư. Rồi bắt đầu chúng ta đi 13 mũi đơn ở khoảng giữa này các bạn. Lúc này mình đâm kim qua 2 sợi luôn. Mũi đơn thứ nhất. Mũi đơn thứ hai. Rồi các bạn đi 13 mũi đơn đến cuối hàng chúng ta gặp nhau ha. Các bạn đi thêm 2 mũi nữa vào cái mũi chúng ta xuất phát nè. Rồi các bạn đi một hàng 13 mũi đơn. Đến cuối hàng mình đi thêm 2 mũi vào cái mũi đầu tiên cho đủ là 4 mũi chung chân đó các bạn. Mũi thứ nhất nè. Mũi thứ hai. Rồi các bạn kết vòng bằng một mũi trượt. Mình lên vòng 2. Các
các bạn lên một bính. Ở vòng 2 này thì 4 mũi ở đầu và 4 mũi ở cuối như thế này thì các bạn đều đi mũi V để chúng ta tăng thành 8 mũi nha. Còn khoảng giữa này thì mình vẫn đi 13 mũi. Rồi chúng ta thao tác này các bạn. 2 mũi đơn chung chân. Mũi đơn thứ nhất. Thêm một mũi đơn chung chân nữa. Rồi. Chân mũi tiếp theo các bạn cũng đi 2 mũi đơn chung chân. Rồi bắt đầu chúng ta đi một hàng 13 mũi đơn này các bạn. Khi các bạn đi một hàng 13 mũi đơn đến 4 mũi chung chân thì các bạn cũng đi mũi V, 2 mũi đơn chung chân. Mũi V thứ nhất nè. 2 mũi đơn chung chân thì mình gọi là mũi V đó các bạn. Mũi V thứ hai. 2 mũi đơn chung chân nữa. Rồi mũi V thứ ba. Rồi mũi V thứ tư. Xong. Các bạn lại đi 13 mũi đơn. Một hàng, mỗi mũi một chân. Đến cuối hàng thì các bạn cũng đi 2 mũi V nè, 2 mũi V cuối hàng. Sau đó mình kết hàng thì chúng ta hoàn thành vòng thứ hai nha các bạn. Kết thúc vòng 2 mình lên vòng 3. Các bạn dùng kim đánh dấu vào vị trí ở phần đầu mình tăng cho nó dễ. Còn nếu các bạn thấy quen thì khỏi đánh dấu cũng được ha. Rồi bây giờ mình lên vòng 3 nè. Do ở phần đáy túi này mình đi có 4 vòng thôi các bạn. Mình lên vòng 3 nè. Các bạn lên một bính và các bạn sẽ đi một ít một V. Một ít là mỗi mũi một chân nè. Tới một V là 2 mũi đơn chung chân. Đây một ít một V. Bây giờ các bạn lặp lại một ít nữa. Rồi một V. Ở ngay vị trí kim đánh dấu là 2 mũi đơn chung chân. Rồi các bạn đánh dấu trở lại. Mình đi một hàng 13 mũi đơn. Đến phần đầu này các bạn cũng tăng một ít một V, một ít một V. Chúng ta lặp lại 4 lần như vậy. Rồi các bạn đi 13 mũi đơn. Đến cuối hàng các bạn cũng lặp lại một ít một V, một ít một V và các bạn kết vòng. Chúng ta hoàn thành vòng thứ 3. Rồi mình kết thúc vòng 3 bằng một mũi trượt. Bây giờ các bạn lên vòng 4 là vòng cuối cùng ở phần đáy túi hàng. Các bạn lên một bính, các bạn đi 2 ít 1 V. Đây, mũi đầu tiên các bạn đi một ít nè, là mỗi mũi một chân nè. Một ít nữa, rồi tới mũi V, 2 mũi đơn chung chân. Ít là mỗi mũi một chân. Rồi chúng ta lặp lại 2 ít 1 V nữa. Một ít nè. 2 ít. Rồi các bạn gỡ kim đánh dấu ra và mình không cần đánh dấu nữa do mình đã kết thúc cái phần đáy túi rồi. Các bạn sẽ đi là mũi V nè. 2 mũi đơn chung chân. Rồi sau đó các bạn đi 13 mũi đơn. Rồi đến phần đầu này các bạn cũng đi 2 ít 1 V. Chúng ta lặp lại 2 ít 1 V 4 lần như vậy. Và chúng ta đi một hàng 13 mũi đơn. Cuối hàng chúng ta cũng lặp lại. Rồi mình thao tác đến cuối vòng rồi kết vòng chúng ta gặp nhau nha các bạn, để mình lên phần thân. Rồi sau khi các bạn đi 4 vòng của phần đáy túi, bây giờ bắt đầu mình lên phần thân túi. Thì hàng đầu tiên của phần thân túi thì các bạn đi như thế này. Chúng ta đâm kim vào một sợi thôi để cho phần đáy túi nó được vững hơn á các bạn. Các bạn lên một bính nè. Cái phần này các bạn để như vậy nè. Đó, nên mình đâm kim qua một sợi thôi. Đây, các bạn cũng đi. Lúc này chúng ta không tăng nữa, bắt đầu các bạn lên phần thân là có bao nhiêu mũi thì các bạn đi bấy nhiêu ha. Để tính xem lên phần thân là bao nhiêu mũi. 4 nè, 8, 12, 16 thì hai đầu là 32. 32 với lại mỗi bên 13 là 26 nữa. 32 với lại 26 là 58 mũi đó các bạn. Có nghĩa là xung quanh phần thân túi các bạn đi tổng cộng là 58 mũi. Rồi sau khi các bạn đi hàng đầu tiên của phần thân là các bạn đâm kim vào một sợi, thì bắt đầu lên hàng thứ hai các bạn đâm kim vào 2 sợi bình thường. Do chúng ta đi hàng đầu tiên như vậy để cho
cái phần đáy túi và thân túi nó được đứng lên đó các bạn. Đó, nó như vậy nè. Rồi bây giờ mình kết vòng, các bạn đâm kim qua chân mũi đầu tiên, kéo chỉ trượt qua lên một bính. Bắt đầu mình đi hàng thứ hai, các bạn đâm kim qua 2 sợi. Chỉ có hàng đầu tiên của phần thân là các bạn đâm kim qua 1 sợi thôi, còn lại chúng ta đều đâm kim. Sau khi các bạn lên 17 hàng thì bây giờ mình sẽ đi một hàng mũi trượt cuối cùng ha. Rồi bây giờ mình đi phần quay nha các bạn. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè, sau đó khoan, mình chừa ra một đoạn để mình khâu vào phần túi. Rồi các bạn tạo vòng tròn ma thuật, sau đó các bạn gậy lên 7 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi các bạn xoay lại hàng đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật này. Kéo chỉ lên, đi mũi đơn, không phải mũi trượt nha các bạn, kéo chỉ lên. Trên kim có 2 sợi, các bạn quấn chỉ kéo qua là mình được 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn. Các bạn đâm kim vào 1 sợi, 4 mũi đơn, 5 mũi đơn, 6 mũi đơn, 7 mũi đơn và 8 mũi đơn là đến cuối vòng. Sau đó các bạn đi xoắn ốc. Chúng ta tiếp tục đi chứ mình không có kết vòng. Các bạn đi tiếp tục lên như thế này. Mình đâm kim vào 1 sợi. Các bạn đi xoắn ốc và chúng ta lên cái phần quai. Quai này là quai sắt đó các bạn. Thì các bạn lên độ dài khoảng 30 cm nha. Và các bạn sẽ thao tác 2 sợi như vậy. Các bạn đi xoắn ốc. Rồi sau khi các bạn thao tác được 2 sợi, bây giờ các bạn sẽ luồn cái phần ống nhựa vào bên giữa nè. Mình dùng chiếc đũa, các bạn sẽ nông vào trước, sau đó các bạn mới luồn cái ống nhựa theo sau cho nó dễ. Rồi các bạn luồn vào ha. Sau khi các bạn đi một hàng mũi trượt xong thì các bạn khâu 2 khoen đê vào hai bên này ha. Các bạn khâu trước đi rồi mình khâu phần quai. Và tiếp theo là các bạn mới đưa phần lót túi vào. Rồi bây giờ chúng ta đưa cái phần khoen đê vào trước. Khi các bạn khâu khoen đê xong thì các bạn sẽ khâu phần quai sắt này vào. Trước khi khâu vào thì các bạn sẽ kéo ra cho nó đều. Và mình may cái phần mà ở phần đầu này các bạn che cái phần ống nhựa lại. Sau đó các bạn sẽ may vào. Các bạn khâu vào phần túi nha. Sau khi khâu phần quai xong các bạn mới lồng cái lót túi vào. Và mình khâu cái lót túi lại, che luôn cái phần khoen đê luôn nha các bạn. Đây, các bạn che cái phần khoen đê lại luôn. Rồi bây giờ mình sử dụng sợi dệt để mình đi cái phần cái miếng trên miệng túi đó các bạn. Trước tiên các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè, sau đó các bạn gầy lên 120 bính nè. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi sau khi các bạn lên 18 hàng thì mình cắt chỉ và giấu sợi chỉ luôn nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đi cái phần ở bên dưới của chiếc nơ á. Đây, các bạn sẽ gầy lên 50 bính. Mình tạo vòng tròn ma thuật, sau đó các bạn gầy lên 50 bính. 1, 2, 3, 4, 5. Được 50 bính. Các bạn quay lại là mình lên 1 bính và đâm kim vào
mũi bính số 50 đó, các bạn đi ngược lại, chúng ta sẽ đi một hàng 50 mũi đơn. Rồi chúng ta thao tác đến cuối hàng nha các bạn. Khi các bạn đi một hàng 50 mũi đơn rồi, bây giờ mình lên một bính xoay lại, các bạn đi hàng thứ hai. Mình cũng đi một hàng 50 mũi đơn nữa nha các bạn. Rồi mình vừa đi xong hàng thứ hai. Ở hàng thứ ba này, các bạn lên một bính và mình đi như thế này. Các bạn đâm kim vào một sợi, nhưng mà mình đâm kim vào một sợi ở phía bên trong ha. Còn sợi bên ngoài mình chừa lại để tạo một cái đường gân nổi lên cho nó đẹp á. Các bạn đâm kim vào một sợi bên trong như thế này nè. Mình đang ở hàng thứ ba nha các bạn. Các bạn đi như vậy nè. Mình xoay lại nè. Nó có cái đường chừa lại một đường như thế này nè. Rồi bây giờ chúng ta đi đến cuối hàng nha các bạn. Rồi chúng ta vừa đi xong hàng thứ ba. Đây các bạn đi xong thì một cái đường chỉ nổi lên như thế này nè. Đó. Rồi đến hàng thứ tư. Các bạn cũng lên một bính và xoay lại, mình đâm kim qua hai sợi. Các bạn đi hàng thứ hai, giống như ý hàng thứ tư, giống hệt hàng thứ hai, mình đâm kim qua hai sợi và các bạn cũng đi một hàng 50 mũi đơn. Và bây giờ mình lặp lại nè các bạn. Hàng chẵn là các bạn đi đâm kim qua hai sợi, hàng lẻ là các bạn đâm kim qua một sợi mà một sợi ở bên trong á, một sợi hướng về cái phía mình á, là sẽ nổi lên cái đường như thế này nè. Đó, bây giờ mình thao tác đến 20 hàng thì hàng chẵn là các bạn đâm kim qua hai sợi, hàng lẻ các bạn đâm kim qua một sợi mà một sợi phía bên trong mình ha. Bây giờ mình thao tác đến đủ 20 hàng mình gặp nhau nha các bạn. Rồi sau khi các bạn lên 20 hàng, bây giờ mình sẽ đi một cái sợi để mình kết hai cái phần này lại đó các bạn. Đây. Bây giờ mình đi cái sợi để mình quấn lại như thế này nè. Rồi, bây giờ chúng ta thao tác nha các bạn, gầy lên 20 bính. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật gầy lên 20 bính và các bạn đi 4 hàng như vậy, mỗi một hàng là 20 mũi đơn. Rồi sau khi các bạn đi 4 hàng, mỗi một hàng 20 mũi đơn, bây giờ mình sẽ làm cái phần nơ trước nha các bạn. Các bạn sẽ để cái phần mà mấu nối nè, các bạn gấp lại như thế này. Rồi khi cái mảnh mà các bạn đi 20 mũi đơn mà 4 hàng đó, sau khi xong thì các bạn cắt chỉ, mình chừa ra một đoạn như thế này để mình khâu lại luôn ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ lồng phần túi và nơ vào nhau ha.
Rồi các bạn dùng kim đánh dấu để định vị cho nó cố định, rồi chúng ta bắt đầu đi. Các bạn đi một hàng mũi trượt. Các bạn chừa cái khoảng này lại, mình không đi nè. Bắt đầu từ vị trí này các bạn đi vòng hết qua đến cái kim đánh dấu màu xanh. Là khoảng này các bạn chừa lại nè. Mình bắt đầu đi từ kim đánh dấu này. Thì cái sợi dệt và sợi cọt đi là hai sợi này nó chênh lệch về cái đường kính, nên không có phải chúng ta đi mỗi mũi là chúng ta khớp nhau. Thì các bạn sẽ kéo cái sợi qua ngay vị trí nào thì các bạn sẽ trượt qua thôi. Đây, các bạn kéo sợi qua ha. Ở phần đầu này các bạn buộc chặt lại đi. Và một hồi các bạn giấu sợi luôn ha. Rồi chúng ta đi nè. Các bạn đâm kim qua một sợi của phần nơ và một sợi của phần thân. Rồi sau đó các bạn cứ gióng thẳng qua. Thì giả sử có một mũi ở ngoài nhưng mà ở bên trong là sợi cọt đi nó to, các bạn có thể đi 2 mũi nha. Ví dụ đây mình đi 1 mũi rồi nè, các bạn có thể đi thêm 1 mũi vào đây nữa. Rồi các bạn đã làm xong phần túi rồi. Bây giờ các bạn làm cái phần quai để mình đeo ha. Quai để mình gắn vào hai cái khoen đê hai bên nè. Đeo này thì các bạn sẽ đi 3 sợi dệt một lượt luôn ha. Các bạn sẽ cắt mỗi một sợi dài 12 m. Rồi chúng ta để 3 sợi như thế này và mình thao tác nha. Các bạn dùng kim móc 4.5. Rồi các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè. Rồi các bạn lên một bính. Sau đó xoay lại, các bạn đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật, các bạn kéo lên. Kéo qua cái vòng tròn ma thuật này thôi. Còn lại trên kim 2 sợi nha các bạn. Đây. 1 sợi nè, 2 sợi nè. Sau đó các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Rồi xoay lại. Ở cái phần sợi vắt ngang này các bạn đâm kim qua 1 sợi mũi đầu tiên. Kéo lên. Trên kim có 2 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Sau đó xoay ngang lại, bắt đầu từ mũi kim thứ 2 mà các bạn đâm kim qua sợi vắt ngang thì các bạn sẽ đâm kim qua 2 sợi nha. Rồi, kéo qua. Lúc này trên kim có 2 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Xoay ngang lại, các bạn cũng làm y như vậy, đâm kim qua 2 sợi. 2 sợi là mình nói 2 sợi lớn đó nha các bạn, là tổng cộng là 6 sợi nhỏ đó. Các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Rồi lúc này trên kim có 2 sợi, các bạn quấn chỉ kéo qua. Và tương tự như vậy thì các bạn đi hết cái sợi dài 12 m này thì các bạn sẽ có độ dài của dây quai là khoảng 70 cm ha. Rồi các bạn dùng kim khâu len mình khâu vào cái khóa càng cua nha các bạn. Các bạn xỏ một lượt qua 3 sợi luôn. Rồi các bạn lòn vào và mình kết vào cái phần quai này mấy vòng nha các bạn, khoảng 3 vòng đi cho nó chặt. Rồi bây giờ mình sẽ gắn dây quai đeo vào khoen đê nha các bạn.
Như vậy là mình đã hướng dẫn xong phần móc chiếc túi nơ rất xinh đó các bạn. Các bạn hãy nhanh tay chọn màu chỉ mà mình yêu thích để thao tác một em túi bổ sung vào bộ sưu tập túi của mình nhé. Mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video. Rồi khi các bạn lên được 120 bính rồi, sau đó các bạn lên một bính và xoay lại, mình đâm kim vào bính số 120 nè. Các bạn đi mũi đơn, một hàng 120 mũi đơn, và ở phần này thì các bạn đi lỏng tay. Đó, các bạn kéo lên, đừng có siết chặt quá, nó đi hàng thứ hai bắt đầu sẽ khó ha. Bây giờ các bạn đi một hàng 120 mũi đơn và đi lỏng tay. Các bạn kéo lên nhẹ nhàng như thế này cho nó lỏng lẻo để các bạn đi hàng thứ hai cho nó dễ ha. Rồi chúng ta thao tác đến cuối hàng thì mình sẽ có 120 mũi đơn ha. Rồi chúng ta gặp nhau. Rồi khi các bạn lên 120 bính rồi, bây giờ mình kết vòng. Các bạn vuốt thẳng ra cho nó theo chiều hết, rồi các bạn sẽ kết vòng. Các bạn đâm kim vào chân mũi đầu tiên nè. Kéo chỉ trượt qua. Lên một bính. Rồi bắt đầu các bạn đâm kim vào cái sợi vắt ngang phía bên trong nè. Gọi là đi mũi cạnh trong á các bạn. Các bạn đi mũi đơn y như vậy, nhưng mình đâm kim vào cái sợi vắt ngang bên trong. Đây, các bạn cũng đi một vòng là 120 mũi đơn. Và các bạn nhớ ở cái phần mình đi mũi cạnh trong này là các bạn đi lỏng tay. Các bạn đi chặt tay thì nó rất là khó, rất khó thao tác ha. Đây, các bạn đâm kim vào cạnh bên trong nè. Đó. Rồi chúng ta thao tác đến cuối hàng nha các bạn. Rồi đến cuối hàng thứ hai thì các bạn kết vòng bằng một mũi trượt, mình đâm kim qua chân mũi đầu tiên nè. Các bạn kéo chỉ trượt lên một bính. Mình đi hàng thứ ba, các bạn cũng đâm kim qua cái sợi vắt ngang ở phía sau nè. Mình đi lỏng tay nha các bạn. Rồi tương tự như vậy, bây giờ các bạn đi đến cuối hàng, mình cũng kết vòng bằng một mũi trượt. Sau đó các bạn lên hàng thứ tư, thứ năm, thứ sáu, các bạn lên đổ 18 hàng. Mình cũng đâm kim qua cái sợi vắt ngang phía bên trong này các bạn. Rồi chúng ta cùng thao tác nha.